Bạn đã bao giờ tự hỏi là tại sao những người khôn ngoan thường ít nói, và liệu đó có phải là biểu hiện của sự khôn ngoan hay là sự yếu đuối? Và im lặng là biểu hiện của sự thông thái hay chỉ là một cách để che giấu cái sự yếu đuối? Và trong một thế giới ồn ào, liệu cái sự im lặng nó có thể trở thành vũ khí mạnh mẽ nhất? Và hãy cùng khám phá bí ẩn đằng sau cái sự im lặng ngay bây giờ. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Mindset của mình. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một chủ đề khá là thú vị và đôi khi gây tranh cãi. Im lặng là khôn ngoan hay là yếu đuối? Và cùng mình tìm hiểu nhé. Im lặng có nghĩa là gì? Trước tiên hãy cùng mình tìm hiểu về khái niệm hai chữ này nha. Đôi khi im lặng chính là cách tốt nhất để thể hiện sự quan tâm và đồng cảm. Bây giờ các bạn hãy cùng mình khám phá qua sức mạnh của cái sự lắng nghe. Có bao giờ bạn ngồi nghe bạn bè mình tâm sự mà chỉ im lặng lắng nghe? Một người bạn của mình khi gặp một chuyện buồn đã tìm đến mình và mình chỉ ngồi im lắng nghe say sưa mọi thứ. Kết quả là bạn ấy cảm thấy mình được tôn trọng và được lắng nghe. Thật ra thì chúng ta thường nghĩ rằng cần phải nói nhiều để thể hiện mình hiểu chuyện. Nhưng im lặng lắng nghe đôi khi lại là một cách khôn ngoan hơn cả. Nó cho phép người khác cảm nhận rằng họ được lắng nghe và được tôn trọng. Trong cuộc sống thì ai cũng đã từng trải qua cái giai đoạn là tranh luận gay gắt với một ai đó. Ví dụ như là đồng nghiệp, bạn bè hoặc là những người thân trong gia đình. Giả sử lúc đó nếu bạn tranh luận qua lại thì chuyện gì sẽ xảy ra? Và nếu bạn im lặng thì kết quả nó sẽ như thế nào? Thực tế cho thấy là nếu như tranh cãi thì người thắng cũng bị tổn thương mà người thua cũng bị tổn thương. Trong cuộc tranh luận, nếu như một trong hai mà giữ im lặng, cố gắng bình tĩnh, suy nghĩ kỹ trước sau khi phản hồi thay vì nói ra những điều không đúng, thì người có thắng người ta cũng vui và người thua thì người ta cũng vui, bởi vì thua trong cái chiến thắng. Trong cuộc sống thì chúng ta không thể tránh khỏi những cái lúc va chạm và tranh cãi. Và một lần mình bị chỉ trích rất khá nặng nề trong một buổi họp. Ban đầu thì mình chỉ định đáp trả ngay, nhưng rồi mình suy nghĩ lại, mình quyết định là im lặng. Và ngày hôm sau, người đó chủ động đến xin lỗi và mọi chuyện được giải quyết êm đẹp. Im lặng đôi khi là biểu hiện của cái sự khôn ngoan. Chẳng hạn là trong các cuộc đàm phán, im lặng có thể tạo ra cái áp lực đối với đối phương, buộc họ phải suy nghĩ và đưa ra lời đề nghị tốt hơn. Hoặc trong mối quan hệ, im lặng giúp người ta lắng nghe và thấu hiểu nhau hơn. Và nhiều lúc im lặng không phải là cái sự yếu đuối mà là sự kiên nhẫn chờ đợi cái thời điểm thích hợp để giải quyết cái vấn đề một cách ổn thỏa nhất. Cuối cùng, im lặng còn mang lại một sự huyền bí thu hút người khác. Và một lần mình gặp một người rất là đặc biệt, và người đó không có nói nhiều nhưng lại khiến cho mình tò mò muốn tìm hiểu thêm về họ. Im lặng đôi khi là cách chúng ta giữ lại một chút gì đó cho riêng mình và khiến người khác luôn cảm thấy hấp dẫn và muốn khám phá. Như mình đây thì trong mỗi cái video
mình luôn để lại một chút bí mật nho nhỏ để các bạn có thể quay lại và xem tiếp cái phần tiếp theo. Im lặng và sự yếu đuối. Tuy nhiên, im lặng cũng có thể là dấu hiệu của sự yếu đuối, và khi một người không dám lên tiếng để bảo vệ cái quyền lợi của mình, hoặc sợ hãi khi đối diện với những cái xung đột, thì im lặng có thể trở thành cái biểu hiện của cái sự thiếu tự tin và sự sợ hãi. Im lặng có thể là khôn ngoan hoặc là yếu đuối, tùy thuộc vào cái ngữ cảnh và lý do đằng sau nó. Quan trọng là chúng ta cần hiểu rõ bản thân mình và tình huống để quyết định khi nào nên im lặng và khi nào nên lên tiếng. Và im lặng nó không chỉ là cái việc nói ra mà còn là một nghệ thuật sống khôn ngoan. Hãy thử thực hành cái sự im lặng trong cái cuộc sống hàng ngày. Bạn sẽ thấy mình trưởng thành và khôn ngoan hơn rất là nhiều. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Và nếu thích, hãy bấm like và đăng ký kênh của mình để không bỏ lỡ những cái video tiếp theo, và cho mình biết thêm những ý kiến khác của các bạn về cái chủ đề này. Chúc các bạn có một ngày vui vẻ và bình yên.